thật sự là bản thân em thì em cũng không nghĩ là mình sẽ có được một cái đám cưới ngày hôm nay với Thành. Tụi em bắt đầu tìm hiểu nhau thì qua một cái ứng dụng hẹn hò, cho nên là thật sự lúc đầu là tụi em cũng không có nghĩ là sẽ tiến tới với nhau như thế này. Hiện tại thì tụi em cũng đã gắn bó với nhau 3 năm rồi. Nhưng mà trong cái khoảng thời gian 3 năm đó thì tụi em đương nhiên là sẽ có những cái mâu thuẫn, những cái tranh cãi nó xảy ra. Tụi em hoàn toàn không có hợp tính với nhau. Cưới của tụi mình thì anh có vài điều muốn nói với em là cảm ơn em đã ở bên anh đến thời điểm này và chấp nhận làm vợ anh. Thì trong khoảng thời gian mình bên nhau đến giờ cũng được 3 năm, anh cũng hơi gọi là cọc cằn nói chung này nọ làm em buồn nhiều, thì anh sẽ mong là anh sẽ cố gắng sẽ không làm em buồn. Thì có lẽ là người hướng nội nhiều hơn, còn Thanh thì Thanh hướng ngoại. Nhưng mà tụi em hy vọng là với cái đám cưới này thì sau này tụi em sẽ biết cách nhường nhịn nhau hơn, biết cách dung hòa mọi thứ để cho cái cuộc hôn nhân này nó tốt đẹp hơn. Sau khi cưới, cuộc sống của tụi mình sẽ tốt hơn, vui hơn và hạn chế cãi nhau nhiều hơn. Và mong là năm sau mình sẽ có niềm vui. There goes my heartbeat. Cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, cause I need you to see that you are the reason. Goes my head shaking, and you are the reason my heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, I'd make sure the light defeated the dark. I'd still xin cảm ơn cha mẹ hai bên đã vun đắp cho tụi con, đã giúp tụi con có được một cái đám cưới hoành tráng như thế này. Tụi con không có hứa là sau này tụi con sẽ như thế nào, nhưng mà tụi con chỉ muốn nói là tụi con sẽ cố gắng nhường nhịn nhau và trân quý cái cuộc sống hiện tại để sau này không phải hối hận đám cưới điều gì. Every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Cause I